Chào cô chú, anh chị và các bạn thân mến. Mâm cơm gia đình 3 món, thịt kho cấp tốc. Cái miếng thịt thì nó xanh thơm và nó vàng óng. Này mà ăn với cơm thì tuyệt vời. Món bắp cải muối sổi chúng ta ăn kèm với thịt kho để chống ngán trong những cái bữa cơm gia đình hàng ngày. Đây một nồi canh súp nóng hổi thơm lừng luôn này các bạn. Hạt sen thì chín nở ra, rất là ngon luôn. Vị vừa ăn, thơm đậm đà, rất là ngon. Thì đây là một món ăn vừa mát lại bổ dưỡng nữa. Tất cả những người già và trẻ em ăn đều tốt và rất là thích. Hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn là cái cách nấu như thế nào để cho nước trong mà nồi canh súp nó thơm mà không phải mất cái thời gian chúng ta đứng canh chăm bẵm. Thì các bạn cắt miếng vừa ăn nha, hơi dày tí xíu. Nửa ký thịt ba chỉ các bạn sắc vừa ăn như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ cho lên trên chảo và xào cho nó săn lại. Bắt chảo lên và các bạn cho vào đây khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Tiếp đó thì các bạn cho thịt vào, chúng ta đảo để săn lên. Lúc này như các bạn nhìn thấy thì cái miếng thịt nó nở ra rất là to nè, rồi từ từ nó sẽ săn lại và nó tiết cái nước ra. Khi mà thịt bắt đầu tiết mỡ ra như này rồi thì các bạn để lửa nhỏ thôi nha. Để lớn là nó nổ, nó vang nó tùm lum ấy, nguy hiểm lắm. Các bạn đảo cho đến khi mà cái miếng thịt nó săn rồi nó có chút xém cạnh như này và chúng ta sẽ tắt bếp ha. Lấy thịt ra ngoài để bỏ cái mỡ này đi ha. Tiếp theo đó chúng ta sẽ cho vào đây khoảng 2 muỗng canh dầu ăn nữa và phi tỏi và hành cho thơm lên. 4 củ hành tím 20g, 4 tép tỏi 10g. Tỏi và hành thì các bạn băm nhuyễn ra và chúng ta sẽ cho vào đây phi thơm lên. Hành và tỏi vàng như này là thơm rồi, bây giờ chúng ta sẽ cho thịt vô. Lúc này thịt đã thơm lên rồi thì sẽ cho gia vị vào đây. Trước tiên thì tôi sẽ cho vào đây đường các bạn nhé. Các bạn cứ làm như là tôi chia sẻ vậy, cho đường trước này. 1 muỗng canh đường 15g. Bây giờ thì cho nước mắm vào đây. 2 muỗng canh nước mắm 30g, nước mắm 42 độ đạm. Các bạn có nước mắm nào thì chúng ta dùng nước mắm đó. Nếu mà nước mắm độ đạm thấp thì có thể dùng 2,5 muỗng các bạn nhé. Cho tương ớt vô các bạn nhé. 1 muỗng canh tương ớt 25g. Đấy, cho tương ớt vào đây nó bóng màu nó sáng đẹp lắm. Nước màu sẽ cho vào sau các bạn nhé. Thì lúc đó cái màu nó cũng tương đối, nó có màu rồi nè, mình sẽ cho vừa đủ thôi. Đây là cái chén nước màu mình đã làm, nó nguội rồi, nó kẹo, nhìn rất là ngon luôn nè. Cái màu thì cũng không có đen ha. Cho vào đây một muỗng canh như thế này. Sau đó các bạn đảo đều lên. Nếu như cái màu chưa ưng ý thì có thể cho thêm.
Sau khi cho màu vô đảo đều lên thì các bạn thấy là cái màu nó rất là vàng đẹp, là óng ả ha. Thì lúc này ấy, cái màu mình cho vô nó sẽ vừa, nó không có bị dư hoặc là bị thiếu. Bây giờ thì tắt bếp. Một chút xíu bột ngọt, nếu mà không ăn thì các bạn khỏi cho vô. Chút xíu tiêu, chút xíu hành lá. Vậy là cái món thịt kho nhanh chóng đã xong rồi nè. Bây giờ cho ra đĩa và dọn cơm lên ăn thôi. Cái miếng thịt thì nó xanh thơm và nó vàng óng, ăn với cơm. Cho thêm vào đây vài lát ớt thì món thịt kho nhìn sẽ đẹp mắt và ngon hơn. Vị mặn mặn ngọt ngọt rất là thơm ngon các bạn ạ. Này mà ăn với cơm thì tuyệt vời. Món bắp cải muối sổi chúng ta ăn kèm với thịt kho để chống ngán trong những cái bữa cơm gia đình hàng ngày. Bây giờ chúng ta sẽ đem đi rửa sạch, sau đó ngâm muối cho nó sạch luôn nha. Bắp cải rửa sạch rồi thì đem vào, chúng ta sẽ cho vào đây một ít muối, ngâm qua đi. Chúng ta đi chuẩn bị một cái nồi nước dùng để rửa lại cái phần cải mà sau khi mình đã ngâm muối đó, nấu sôi để nguội, để một lát nữa sẽ rửa rau lại. Thì cái này các bác nấu nhiều tí xíu. Ngoài bắp cải ra thì chúng ta sẽ cho thêm phần topping vào đây. Ở đây tôi chọn cà rốt để cho cái màu nó đẹp, mà cà rốt khi ăn nó cũng giòn hơn nữa. 2 củ cà rốt 350g. Và còn có thêm 200g hành lá nữa, 200g cần. Ở đây em sử dụng cần nước. Tất cả những cái rau này đã được rửa và ngâm muối sạch sẽ rồi. Và cuối cùng thì có thêm 100g rau răm nữa. Rau răm này cũng rửa sạch và ngâm nước muối rồi. Bắp cải này mình ngâm nước muối đủ giờ rồi. Bây giờ vớt ra và đi rửa lại bằng nước nấu sôi để nguội. Cái nồi nước hồi nãy em nấu để mà rửa lại rau nè, bây giờ cũng đã nguội rồi. Và rau thì cũng đã được ngâm muối rồi. Chúng ta sẽ rửa lại một lần nữa trước khi đem đi muối. Trước khi muối cải thì cô bác chuẩn bị nấu nước để chúng ta để cho nó nguội rồi một lát nữa muối cho nó nhanh nha. 70g muối hạt. Trong các cái món muối chua đó, chúng ta dùng muối hạt là ngon nhất. Và thêm 50g đường. Cô bác dùng đường cát trắng để cho cái màu nó đẹp. Và cuối cùng là 120g giấm gạo lên men của Ajinomoto. Ở đây là cái nồi nước 4 lít dùng để muối cải. Bây giờ nó sôi rồi nè, cô bác sẽ tắt bếp đi luôn. Và 100g tỏi, kèm thêm 15g ớt cay. Tỏi và ớt thì cô bác đâm cho nó nhuyễn ra như thế này vừa rồi nè. Không cần phải quá nhuyễn, nó dập dập ra như thế này, nó ra cái hương là được rồi. Hai 200g cần, 200g hành. Cô bác có thể thay hành bằng hẹ hoặc là cây kiệu á. Và 100g rau răm. Và cái rau răm này để cho nó ra cái tinh dầu, cái hương thơm thì chúng ta sẽ vặt nó ra từng khúc như thế này nè, thay vì mình cắt khúc. Và 350g cà rốt, rất là thơm luôn. Rau răm nó vặt ra nó thơm lắm. Cà rốt này thì cô bác có thể cho nhiều hơn, nhưng mà tuy nhiên là với cái công thức nước này á, mà nếu mình cho nhiều mà không bớt bắp cải lại thì nó lại bị thiếu nước. Thích cho nhiều cái gì thì mình cứ cho thêm, mà mình bớt các không thích lại. Có hũ có keo thì chúng ta cho vào hũ hoặc keo, còn không thì cô bác có thể dùng cái nồi như thế này để chúng ta muối cũng được. Và các bác nên dùng nồi inox nhé, không nên dùng nồi nhôm. Mới có bưng cái cối tỏi lên đã thấy nó thơm lừng rồi. Mọi khi muối mình cứ hay lấy tỏi cắt lát ra, thì khi ăn miếng tỏi nó thơm, cái nước nó cũng thơm nhưng không được thơm lắm. Làm như thế này thì cái phần nước này nó sẽ thơm, cực kỳ thơm luôn. Thì đó là siêu thơm. Rồi thì chúng ta sẽ cài cái nắp nhựa này lên để cho nó nén cái phần cải ở trong cái nước, hoàn toàn chìm ngập ở dưới nước luôn nha.
Nước nó cũng vừa đủ luôn ha, nó sắp cái mặt cải như này là được rồi. Sẽ đè dần xuống và nó sẽ ra nước dần á. Thì cô bác có thể dùng một cái bịch nước để dần lên trên, hoặc là chúng ta có một cái dĩa hay cái gì đó nặng á. Cái nước khi mà hơi nén cái nắp này là nó đã tràn lên rồi nè, vừa nước luôn rồi đó. Như này là cô bác gắp ra ăn được rồi và bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh để ăn dần ha. Thì cái này mình ăn được trong 1 tuần. Với cái cách làm mới này á, cô bác cứ làm giống như những cái gì mà em đã chia sẻ thì đảm bảo cô bác sẽ hài lòng. Đây, một nồi canh súp nóng hổi thơm lừng luôn nè các bạn. 1 muỗng cà phê đầy vung muối bọt này các bạn. Xương thì các bạn cho vào trong nước sôi chúng ta trộn, nhưng mà để ở trong này 2 phút cho nó nấu cho nó sạch thịt rồi chúng ta mới hầm, thì cái nước nó mới trong và nó thơm. Bạn rửa sạch lại và chúng ta cho vào hầm ha. Xương sau khi đã rửa sạch rồi thì các bạn cho vào trong nồi ha. 300g xương. Mình cho vào đây 3 củ hành tím, 1,5 muỗng cà phê muối, 7g, 15g đường phèn. Cái này các bạn có thể thay thế bằng đường cát trắng nếu mà không có đường phèn. Dùng đường phèn thì cái mức độ ngọt nó thanh, nó ngon hơn ha. Và tôi dùng 1,5 lít nước. Nước này đã nấu sôi rồi để cho nó nhanh á các bạn. Các bạn dùng cái nước sôi cho vào đây nấu sẽ không mất cái thời gian phải canh. Bởi vì khi mà các bạn cho lên bếp lại là nó đã sôi liền rồi. Và các bạn hầm khoảng 45 phút. Trong thời gian mà đang hầm xương thì chúng ta sẽ đi sơ chế các cái rau củ nhé. Hai 200g khoai tây, cà rốt thì các bạn có thể cắt trên những cái nét bông như thế này hoặc là sắc xéo. 100g cà rốt. Củ dền các bạn sắc mỏng hơn khoai tây ha. 100g củ dền, 50g đậu cô ve, khoảng 10 trái các bạn, và 100g hạt sen. Cái nồi xương tôi hầm đã được 45 phút rồi đó các bạn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho những cái củ này vô trước nha. Khoai tây, cà rốt và củ dền thì tôi cho vào một lúc luôn. Khoai tây thì nó chín nhanh hơn đó, nhưng mà chúng ta cứ cho vào đây, mình đừng có khuấy, nó sẽ không sao ha. Sau khi hầm củ được 10 phút rồi thì các bạn cho hạt sen vào nhé. Đây là hạt sen tươi cho nên rất là nhanh mềm. Tiếp sau đó thì tôi sẽ cho vào đây đậu cô ve. Các bạn cho hạt sen và đậu que vào và chúng ta hầm tiếp 15 phút nữa nhé. Nồi canh khi mà gần được rồi thì các bạn vớt cái hành này ra ha. Mình cho vào đây hầm chỉ để lấy nước thơm cho nó ngọt nước thôi. Cái nồi súp nãy giờ mình nấu như vậy là nó đã mềm và chín hết tất cả các cái nguyên liệu rồi đó. Bây giờ nếu như mà các bạn ăn lạt các bạn nêm thêm vào đây 1/2 muỗng cà phê bột ngọt là vừa ăn rồi. Còn nếu như mà các bạn muốn cho nó đậm đà hơn thì chúng ta nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm nữa, 5g. Và cuối cùng thì các bạn cho hành vô. Tất cả các loại canh thường thì mình hay cho thêm những cái gốc hành vào khi mà chuẩn bị nhắc ra, ăn nó giòn giòn, nó ngọt và nó thơm lắm. Và cho vào đây một ít hành ngò nữa. Đây, một nồi canh súp nóng hổi thơm lừng luôn nè các bạn. Hạt sen thì chín nở ra, rất là ngon luôn. Vị vừa ăn, thơm đậm đà, rất là ngon. Trong cái quá trình mà các bạn nấu hầm có thể là các bạn để lớn lửa quá hoặc là hớt bọt, cái nước nó mất nhiều quá thì các bạn nên bù thêm vào nhé. Cái này thì hồi nãy mình hầm nhỏ lửa cho nên không có bù thêm nước. Cái canh súp thì nó không có nhiều nước các bạn. Khi nấu xong thì nước và cái nó vừa như thế này nè. Một mâm cơm gia đình 3 món, làm dễ, rất nhanh và đầy đủ dinh dưỡng. Em mến chúc cô chú, anh chị và các bạn dùng cơm ngon miệng. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.